Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ một cái công thức bánh dân gian quen thuộc nè. Bánh bò dừa được nướng chảo, dễ làm mà ngon dữ lắm luôn. Dừa thì béo béo, bánh thì thơm và béo, ăn vô nó béo ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm luôn ha. Đầu tiên mình dùng 250g bột năng hay là bột mì tinh, 50g bột mì đa dụng và 50g bột gạo, 400ml nước cốt dừa, nước cốt đặc béo thì bánh của mình nó sẽ ngon, 100g đường, một cái trứng gà lớn ha, thêm chút xíu muối, một muỗng cà phê vung, men khô, loại men ngọt làm bánh mì, men này không cần kích hoạt, vani cho bánh của mình nó thơm, nó không bị tanh trứng. Rồi các bạn sẽ cho 100g đường vào thao, mình thêm 4g men vô luôn, 400ml nước cốt dừa nè, nước cốt này nó béo vừa vừa vậy đó, còn các bạn thích béo nhiều thì cho nhiều, tại vì mình có thêm nhân dừa cho nên là cái bánh mình không có làm béo nhiều quá đâu. Trộn đều lên. Phần men á, nếu mà các bạn sợ nó không còn hoạt động á, thì các bạn cứ trộn xong rồi cái mình đậy kính 10 phút, hãy cho bột vô nha. Bây giờ mình cho cái trứng gà vô luôn. Công thức này mình chỉ dùng một cái trứng duy nhất thôi, mà bánh của mình nó ngon, nó thơm phức béo béo nữa. Và tiếp theo là vani nè, trộn đều lên cho trứng của mình nó hòa tan kỹ cùng với đường và nước cốt dừa. Sau đó thì hãy cho bột gạo, mình cũng khuấy, bột gạo lọc hay là bột gạo mịn gì cũng được. Bột mì mình cũng cho vô luôn ha. Bột năng nè, cho hết tất cả 3 loại bột vô luôn, và thêm muối vô để bánh nó đậm đà. Trộn đều lên. Trong các loại bánh ngọt hay là bánh mặn gì các bạn cũng phải có thêm chút muối, thì cái độ đậm đà nó mới tăng lên, chứ còn các bạn làm bánh ngọt mà không có muối thì nó không ngon đâu, nó sẽ bị lạc lạc làm sao á. Trộn xong thì bây giờ mình lọc nó qua cái rây cho phần bột của mình nó mịn hơn những cái lợn cợn này nè, và lấy hết cái phần bột luôn nha, tại vì ở trong đây nó có men đó. Rồi mình đậy kính chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Phần nhân thì mình có ở đây khoảng 200g dừa rám nạo, bên đây 100g đường, thêm chút muối, rồi vani. Cho hết cái phần dừa vào chảo, thêm đường vô luôn ha, chút muối nữa nè. Trộn đều lên cái các bạn bật lửa vừa vừa thôi, mình xên nhân cho đường nó tan ra đó thì xên nhân nó sẽ trong. Phần nhân nó chín kỹ, các bạn để ở trong cái bánh cả ngày nó không có bị hôi dừa. Còn các bạn để lửa áp quá thì đường nó nhanh tan, nhưng mà dừa nó chưa kịp chín thì nó cũng không ngon đâu. Xên chút xíu bắt đầu mình thấy nó sẽ dịu cái phần dừa hơn rồi nè. Đây, ngon quá rồi nè. Còn cái phần mà mình ăn kèm với dừa có thể là đậu phộng hoặc là mè rang, tùy ý thích Cho vani vô luôn cho nó thơm nhân. Ở đây thì mình sẽ cho mè rang ha, mè rang chín cho nó vàng. Đậu phộng thì các bạn rang lên mình đập dập mình hãy cho vô thì nhân nó mới ngon. Mè hay đậu phộng gì cũng được, rang cho nó đều một cái nữa rồi tắt bếp luôn. Bột mình để 2 tiếng đồng hồ tại vì thời tiết hôm nay nó cũng không có nắng các bạn, cho nên nó là mình để 2 tiếng luôn cho bột nó nở gấp đôi. Những cái bong bóng nó nở nhiều lên vậy nè thì bột của mình nó đã đạt. Nếu mà có nắng các bạn phơi nắng sẽ nhanh. Mình sẽ múc vào đây 1 muỗng cà phê bơ thực vật nha, để quét cái chảo. Bánh này nướng với bơ thì nó thơm lắm. Xong rồi cái mình chắc cái phần bơ ra một chút, mình chừa lại một ít thôi. Các bạn sẽ múc một lớp mình tráng đều xung quanh cái chảo, và nhớ là cái chảo phải nóng thì mình mới gót bột vô. Thì mình gót bột vô bột nó mới sủi tăm, nó mới có rễ tre. Còn cái chảo không nóng là gót bột nó sẽ không có rễ tre. Trộn bột là một bước, nướng bánh cũng là một cái cách nữa đó. Và nhớ đậy nắp thì bánh của mình nó mới chín kỹ ở bên trong. Chờ khoảng 5 đến 7 phút là mình thấy bánh của mình nó vàng đều xung quanh vậy nè. Ngon quá chừng các bạn ha. Bánh có men đó cho nên là nó dễ nở lắm. Mình không có cần dùng bột nở đâu.
nó sủi lên. Ôi nó thơm quá chừng, thơm cái mùi nước cốt dừa và men, giống y như cái bánh bò truyền thống luôn á. Xung quanh mình nướng cho nó vàng vậy nè, thì bánh của mình nó mới giòn. Các bạn không cần phải để lửa thấp quá, mình để lửa trung bình vậy đó, bánh nó mau chín. Nó vàng và nó giòn cứng tay luôn á. Cái viền này ngon quá chừng luôn. Mình nướng hết ha, lấy ra một lần đi rồi cái mình cho dừa vô. Bánh bò kẹp dừa, một món bánh tuổi thơ miền Tây. Mới nướng ra thì nó sẽ giòn, các bạn để chút xíu thì nó hơi mềm lại. Nó xốp xốp á, chứ không phải là nó mềm xèo luôn ha. Bánh với men thơm của bánh bò truyền thống á. Còn bánh mà các bạn làm bột nở thì nó mới thơm, nó chỉ nở ngon và nó giòn thôi chứ nó không thơm. Thì tùy các bạn có thể kết hợp với bột nở hoặc là men tùy ý thích. Đó, cái nào cũng hấp dẫn hết. Mình sẽ cho dừa lên nè. Dừa mình làm nhiều quá nên là cho lên cho nó ngập cực. Nên là cho cái bánh nó có dừa nhiều nhiều ăn nó mới hấp dẫn. Ở đây là mình dùng cái loại dừa nạo nhỏ. Các bạn nạo sợi cũng được nữa. Nạo sợi mình cũng sên giống vậy đó, nó cũng ngon. Bánh này mỗi cái nào mình cũng đã tráng một lớp bơ để nướng, cho nên là bánh nó cũng thơm mà. Kết hợp với dừa nữa. Bây giờ sẽ cắt ở bên trong cho các bạn xem bánh có rễ tre nha. Khuấy bột nhiều và do cái chảo nóng, gót bột vô nó sủi lên là nó sẽ tạo rễ tre cho bánh. Đó, ngon quá ha. Rồi giống y như cái bánh bò nướng cơm rượu luôn á. Nó thơm phức rồi các bạn. Rễ tre, mình nướng cái bánh mỏng mà đã thấy rễ tre vậy rồi, các bạn nướng theo cái kiểu truyền thống là bánh dày dày á, là rễ tre rất là nhiều luôn á. Bánh mềm và có độ dai, và nó có độ và nó xốp nữa. Cái viền rất là giòn luôn. Cái viền nó giòn giống như là mình làm cái bánh tráng kẹp vậy đó. Ở bên trong thì nó dẻo dẻo dai dai. Đặc biệt là các bạn làm nó hơi vàng chút là nó giòn và nó thơm. Còn đừng có nướng trắng nha, nướng trắng nó không ngon nè, nướng trắng nó sẽ không được thơm á. Và lúc nào mà các bạn thèm đồ ngọt có thể nghĩ ngay đến cái món bánh bò dừa này. Béo, ngọt, thơm nè, mà dễ làm. Nướng chút xíu là đã có bánh ăn rồi, không có gì lâu hết trơn, chỉ là mình ủ bột hơi lâu thôi. Và bây giờ thì mình chúc các bạn thành công ngon miệng nha. Và nếu như có yêu cầu thêm món gì thì để ở phần bình luận bên dưới. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.